Gần nửa đêm, một mùi lạ len qua khe vách gỗ. Yến Linh giật mình tỉnh giấc. Không phải là tiếng động, không phải ánh sáng, mà là mùi xăng. Mùi đậm dần qua từng giây, ngay trên mái nhà, đúng chỗ ba chị em đang nằm. Cô lay hai em dậy, không kịp nói vì sao, chỉ kịp một phản xạ duy nhất, đó là bỏ chạy. Nhưng cánh cửa ra vào, thứ lẽ ra là lối thoát, đã bị buộc chặt từ bên ngoài bằng một sợi dây chì mảnh. Đoạn dây chì mà ba chị em không hề hay biết đã nằm ở đó từ mấy giờ trước, khi họ còn chưa tắt đèn đi ngủ. Bên ngoài bức vách, một bàn tay đang bật lửa. Không ai trong căn nhà nhỏ ấy biết đêm nay khác những đêm trước. Không ai biết người vừa châm ngọn lửa đã đứng chờ gần 3 tiếng đồng hồ ngoài kia. Hắn kiên nhẫn chờ trong bóng tối, như là đã quyết định mọi việc từ rất lâu. Không ai biết đây là lần thứ hai người đó quay lại. Tất cả những gì ba chị em biết vào đúng khoảnh khắc này chỉ là mùi xăng và một cánh cửa không mở được. Chào mừng tất cả các bạn đến với tập tuần này của series phá án được mang tên Ngọn lửa ở Kiên Giang. Rất hy vọng được các bạn để lại một like, một subscribe và một bình luận ở dưới video này nhé. Chương 1: Mái nhà nghèo mà vui. Ấp Vĩnh Hòa 2, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang là nơi anh Lê Tấn Anh và chị Trương Thị Mỹ Lệ dựng lên một mái nhà từ 2 bàn tay trắng. Anh làm nghề kéo lưới, ngày ngày ra sông từ tờ mờ sáng, trở về khi nắng đã lên cao. Chị vừa lo việc nội trợ, vừa bán thêm một sạp tạp hóa nhỏ ở trước hiên, kiếm thêm đồng ra đồng vào cho gia đình. Nhà anh chị có tên trong danh sách hộ nghèo của địa phương, nhưng trong ký ức của những người hàng xóm quanh ấp, căn nhà ấy lại được nhắc tới vì một điều khác, đó là tiếng cười gần như không bao giờ tắt. Không ít người trong ấp thầm ghen tị với hạnh phúc đơn sơ đó, một gia đình nghèo nhưng đủ đầy theo cách riêng của nó. 4 người con lần lượt ra đời trong căn nhà ấy. Lê Yến Linh, sinh năm 1990, là chị cả. Kế đến là Lê Thảo Linh, sinh năm 1993, rồi Lê Thị Mỹ Linh, sinh năm 1996. Đến năm 2000, chị Lệ sinh thêm một cậu con trai, đặt tên là Lê Tấn Đinh, khiến niềm vui trong nhà càng nhân lên gấp bội. Nuôi 4 miệng ăn bằng nghề kéo lưới và một sạp hàng nhỏ không phải là một chuyện dễ dàng. Thấy cha mẹ vất vả, Yến Linh với vai trò là một người con gái lớn, chủ động nghỉ học để phụ mẹ trông coi sạp hàng, để cha có thêm chút thời gian nghỉ ngơi sau mỗi chuyến kéo lưới. Còn hai em, Thảo Linh và Mỹ Linh, vẫn tiếp tục được đến trường, và trong suốt 8 năm liền, cả hai đều là học sinh xuất sắc của lớp. Với một gia đình nghèo ở vùng quê, đó là một niềm tự hào không hề nhỏ, thứ mà anh Tấn Anh vẫn hay nhắc tới mỗi khi có ai ghé sạp hàng hỏi thăm. Buổi sáng ở ấp Vĩnh Hòa 2 thường bắt đầu bằng tiếng ghe máy nổ giòn từ phía bờ sông, nơi anh Tấn Anh cùng những người đàn ông khác trong ấp chuẩn bị ra khơi kéo lưới. Buổi chiều, sạp hàng nhỏ trước hiên nhà chị Lệ lại rộn ràng người ra kẻ vào, mua muối, mua đường, mua gói mì tôm cho bữa tối. Ba chị em Yến Linh, Thảo Linh, Mỹ Linh lớn lên giữa nhịp sống ấy, quen thuộc đến mức chẳng còn ai để ý, cho tới khi mọi thứ đột ngột biến mất. Yến Linh lớn lên thành một cô gái đẹp người, đẹp nết, chăm chỉ, không ít chàng trai trong làng để mắt tới cô. Và rồi một người trong số đó bước vào cuộc sống của cả gia đình, theo cách mà không ai, kể cả chính Yến Linh, có thể lường trước được kết cục. Chương 2: Người khách lạ ở Rạch Giá. Người đàn ông ấy tỏ ra hiền lành, siêng năng, ăn nói từ tốn mỗi khi ghé sạp hàng của chị Lệ. Yến Linh có cảm tình, gia đình cô cũng vậy. Không lâu sau lần gặp đầu, hai người trở thành một đôi, và trong mắt những người xung quanh, đó là một mối quan hệ rất xứng đôi. Trong một lần Yến Linh đi cùng về thăm quê nhà anh ta ở Rạch Giá, đó lẽ ra là một chuyến đi để hai gia đình xích lại gần nhau hơn. Nhưng ở đó, cô chứng kiến một điều khiến mình chững lại. Cách người yêu mình ăn nói với chính cha mẹ ruột lại không hề lễ phép, không giống với hình ảnh hiền lành mà anh ta vẫn giữ trước mặt cô và gia đình cô suốt thời gian qua. Với một cô gái lớn lên trong một mái nhà tuy nghèo nhưng luôn giữ nếp hòa thuận, kính trên nhường dưới, thì đó là một cú vấp âm thầm nhưng đủ sâu. Từ sau chuyến đi ấy, Yến Linh bắt đầu tìm cách xa dần người đàn ông này. Không ồn ào, không giải thích nhiều, chỉ là những lần tránh gặp mặt, những cuộc hẹn bị hoãn lại và những câu trả lời ngắn dần. Gia đình cô, ngược lại, vẫn giữ thiện cảm với chàng trai hiền lành mà họ từng biết, thậm chí nhiều lần khuyên nhủ, có ý vun vén cho đôi trẻ. Trong mắt anh Tấn Anh và chị Lệ, đó vẫn là một đám cưới đáng mong đợi cho con gái đầu lòng. Nhưng Linh một mực từ chối, càng bị gia đình thúc giục, cô càng tránh né. Và một người bị từ chối, thay vì buông tay, lại càng cố gắng chinh phục nhiều hơn.
Chương 3. Ngón tay đứt lìa. Khoảng tháng 3 năm 2007, người đàn ông ấy lại tìm đến nhà Linh một lần nữa để bày tỏ tình cảm. Và một lần nữa, anh ta bị từ chối. Quá buồn chán, anh ta tự chặt đứt ngón tay trỏ trái của chính mình. Vào thời điểm đó, hành động ấy được nhìn nhận như một cách bày tỏ tấm chân tình, một minh chứng cho tình yêu mãnh liệt không gì lay chuyển nổi. Không ai trong gia đình Linh khi ấy biết được rằng đằng sau một cử chỉ tự hủy hoại thân thể như vậy thường không phải là một tình yêu đang lớn dần lên, mà là một ranh giới tâm lý đang mất kiểm soát. Để quên đi vết thương lòng, anh ta xin làm bạn ghe cho ghe cá mang tên Hồng Đại tại huyện Ba Hòn, tỉnh Kiên Giang. Những chuyến ra khơi dài ngày lênh đênh giữa mặt biển rộng tưởng như đủ sức làm cho người ta nguôi ngoai một mối tình dang dở. Ngày nối ngày trên tàu chỉ có tiếng sóng, tiếng máy nổ và những mẻ lưới kéo lên giữa đêm. Nhưng không, cứ mỗi lần ghe cập bờ giữa những dãy nhà quen thuộc của đất liền, anh ta lại không thể nào quên được Yến Linh. Và cứ mỗi lần như vậy, anh ta lại rút điện thoại, bấm số máy của cô. Không một cuộc gọi nào được bắt máy. Người ta thường nghĩ khoảng cách và thời gian sẽ làm nguôi đi một nỗi ám ảnh. Nhưng với người đàn ông này, mỗi chuyến đi biển trở về đất liền chỉ là một lần nhắc lại vết thương cũ mà không hề chữa lành nó. Những người bạn ghe cùng làm việc với anh ta trên tàu Hồng Đại, nếu có ai để ý, có lẽ chỉ thấy một người bạn ghe trầm tính hơn bình thường mỗi khi tàu chuẩn bị quay lại đất liền. Không ai trong số họ biết, đằng sau sự trầm lặng đó là một mối ám ảnh đang lớn dần theo từng chuyến đi, chờ đợi một cơ hội để bùng lên. Chương 4. Đêm đầu tiên thất bại. Ngày 14 tháng 5 năm 2007, ghe Hồng Đại gặp sự cố kỹ thuật, phải vào bờ sửa chữa. Có thời gian rảnh rỗi trong tay, người đàn ông ấy lại nghĩ về chuyện bị người yêu cự tuyệt. Lần này, những suy nghĩ đó không dừng ở nỗi buồn quen thuộc, chúng dần trở thành một điều khác, đó là một ý định trả thù. Anh ta xin phép chủ ghe nghỉ vài ngày, lấy lý do về thăm gia đình. Không ai ngờ chuyến về thăm nhà ấy lại bắt đầu bằng một điểm dừng ở công viên An Hòa, nơi anh ta mua 1,5 lít axit. Từ đó anh ta tìm đến nhà người yêu cũ. Khi đến nơi, trời đã sẫm tối. Những nhà dân trong ấp vẫn còn sáng đèn. Tiếng nói chuyện, tiếng tivi vọng ra từ vài căn nhà gần đó. Một kẻ đang mang trong tay một ý định xấu, giữa những ánh đèn còn thức, không thể ra tay. Anh ta ngồi đợi. Gần 3 tiếng đồng hồ trôi qua trong bóng tối. Không phải là một khoảnh khắc bốc đồng. Đây là một sự kiên nhẫn có tính toán, chờ cho tới khi cả xóm chìm hẳn vào giấc ngủ. Lúc đó anh ta mới hành động. Anh ta lấy một đoạn dây chì buộc chặt vào cánh cửa ra vào của nhà Yến Linh. Mục đích chỉ có một: khi có chuyện gì xảy ra, không ai bên trong có thể chạy thoát ra ngoài. Rồi anh ta trèo lên vách nhà, sát ngay căn phòng nơi mấy chị em đang ngủ, và đổ axit xuống. Nhưng đêm đó, Yến Linh chưa ngủ. Kế hoạch bất thành. Người đàn ông ấy lại quay trở lại công viên An Hòa, ngủ lại một đêm ở đó. Trong đầu anh ta, đó không phải là một sự từ bỏ, chỉ là một sự trì hoãn. Ngày hôm sau, anh ta quay trở lại, nhưng lần này không phải bằng axit. Chương 5. Mùi xăng và ngọn lửa. 20 giờ ngày 15 tháng 5, người đàn ông ấy ra chợ Tà Niền mua 2 lít xăng, rồi lại lên đường quay về ấp Vĩnh Hòa 2 một lần nữa. Cùng lúc đó, trong căn nhà nhỏ, mọi thứ vẫn như mọi buổi tối bình thường khác. Yến Linh vẫn quen với công việc phụ mẹ dọn hàng mỗi tối trước khi đi ngủ. Thảo Linh và Mỹ Linh, hai cô học trò vừa khép lại thêm một năm học mới với thành tích xuất sắc, cũng chuẩn bị lên giường như mọi đêm. Chẳng có gì khác biệt để mà lo lắng. Không ai trong số họ biết, ở ngoài kia, một người đang trèo lên vách nhà lần thứ 2 trong 2 ngày liên tiếp. Gần 12 giờ đêm, người đàn ông ấy tưới xăng lên mái, đúng vị trí trên căn phòng nơi Yến Linh đang ngủ cùng hai em. Mùi xăng lan nhanh trong không khí. Yến Linh ngửi thấy. Cô nghi ngờ có chuyện chẳng lành. Cô đánh thức hai em dậy. Cả ba bật dậy khỏi giường. Nhưng đã quá muộn. Bên ngoài, ngọn lửa đã được châm lên. Ngọn lửa ấy bùng phát nhanh đến mức không ai kịp trở tay. Cha mẹ Linh phát hiện, hô hoán khắp xóm. Người ta lao tới dập lửa, cố kéo ba chị em ra ngoài. Nhưng lửa lan quá nhanh, bình ga trong nhà phát nổ, đẩy đám cháy bùng lên dữ dội hơn nữa. Cả xóm được huy động. Người ta khống chế đám cháy, đưa ba chị em đi cấp cứu. Trong tiếng khóc, tiếng gọi tên nhau vang khắp con hẻm vốn dĩ yên bình. Nhưng cả ba, lần lượt, đã không qua khỏi tại bệnh viện. Một mái nhà từng đầy tiếng cười, chỉ trong vài giờ đồng hồ, không còn ai có thể mỉm cười được nữa. Chương 6. 2 chiếc can nhựa.
Xác định đây là một vụ giết người nghiêm trọng, cơ quan điều tra công an tỉnh Kiên Giang tiến hành khám nghiệm hiện trường một cách cẩn trọng, không bỏ sót bất kỳ chi tiết nhỏ nào dù là một mẩu tro tàn. Tại hiện trường, họ thu giữ 2 chiếc can nhựa, một can nghi từng đựng axit, một can từng chứa xăng. 2 loại chất lỏng khác nhau ở 2 thời điểm khác nhau trong 2 đêm liên tiếp. Điều đó có nghĩa là đây không phải là một vụ phóng hỏa đơn thuần, mà là 2 lần ra tay cùng một người. Cùng với đó, họ thu giữ thêm một sợi dây chì, thứ đã bị buộc vào cánh cửa ra vào của gia đình từ trước khi đám cháy xảy ra. Một cánh cửa bị khóa từ bên ngoài không phải là do người trong nhà tự làm, chỉ có thể được lý giải theo một hướng, đó là có người cố tình ngăn không cho ai bên trong chạy thoát. 2 chiếc can, một sợi dây chì, không nhiều vật chứng, nhưng đủ để dựng lại một chuỗi hành vi có chủ đích. Chuẩn bị hung khí trước, khóa lối thoát nạn rồi mới ra tay. Đây không phải là một khoảnh khắc bộc phát trong cơn nóng giận. Bằng các biện pháp nghiệp vụ điều tra, cơ quan chức năng nhanh chóng khoanh vùng đối tượng nghi vấn. Trưa ngày 16 tháng 5, cơ quan điều tra khởi tố vụ án giết người và nghi can được xác định tên Nguyễn Văn Dương, sinh năm 1981, ngụ thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Người thanh niên từng chặt đứt ngón tay mình vì bị từ chối. Người đàn ông từng đứng đợi gần 3 tiếng đồng hồ trong bóng tối để chờ một ngôi nhà tắt đèn. Hung thủ giờ đây đã có một cái tên. Nhưng ngay khi cái tên ấy được xác định, Dương đã biến mất khỏi nơi cư trú một cách bất thường ngay sau khi vụ án xảy ra. Cơ quan điều tra phát lệnh truy nã toàn quốc, các mũi trinh sát tỏa đi khắp nơi, dò từng manh mối. Nhưng Dương đã không còn ở Kiên Giang nữa. Chương 7. 6 năm dưới một cái tên khác. Gây án xong, Dương không chạy thẳng một mạch. Anh ta đón xe ôm quay về Ba Hòn, tìm gặp chủ ghé Hồng Đại, xin ứng trước 1 triệu đồng, với lý do là người nhà đang bận nặng, cần tiền gấp. Đó là lời nói dối cuối cùng anh ta để lại, trước khi biến mất hoàn toàn khỏi cuộc sống cũ. Từ Ba Hòn, Dương đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh, rồi tiếp tục trốn ra Vũng Tàu. Tại đây, anh ta tự đổi tên mình thành Lê Kim Nguyên và cắt đứt mọi liên lạc với gia đình ruột thịt của mình. Như thể cái tên Nguyễn Văn Dương chưa từng tồn tại. Một cuộc sống khác bắt đầu, lặng lẽ và chắp vá. Ban ngày, Dương trốn chui trốn nhủi ở vùng ven biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tránh mọi ánh mắt quen thuộc. Đêm đến, khi thành phố biển lên đèn, anh ta mới dám ra chợ khu vực bãi sau làm thuê kiếm sống. Những công việc chân tay, không ai buồn hỏi tên tuổi. Ít lâu sau, Dương xin đi làm bạn ghe cho một tàu đánh bắt hải sản xa bờ. Những chuyến đi biển dài ngày, ít khi trở lại đất liền, lại một lần nữa trở thành nơi ẩn náu lý tưởng cho một kẻ đang mang lệnh truy nã. Ghe cập bến khi thì ở cửa biển Khánh Hội, Cà Mau, khi thì ở Bến Tre, khi thì quay lại bãi sau Vũng Tàu. Một cuộc đời trôi nổi theo con nước, không cố định, không có quá khứ, không ai truy hỏi. Trong một lần cập bến ở Khánh Hội, Dương quen một người phụ nữ lớn tuổi hơn, đã qua một đời chồng. Một người cô đơn, một người lại thiếu tình cảm. Cả hai nhanh chóng gần gũi, rồi chung sống với nhau như vợ chồng, theo đúng nhịp những chuyến ghe. Gặp nhau khi tàu cập bến, rồi chia tay khi tàu ra khơi. 6 năm trôi qua như vậy, không cố định ở một nơi nào, không giữ liên lạc với quá khứ. Một cái tên mới, một cuộc đời mới, trên mặt nước, cách xa ấp Vĩnh Hòa 2 hàng trăm cây số, cả về địa lý lẫn ký ức. Trong suốt 6 năm ấy, lệnh truy nã vẫn nằm ở đó, chưa từng bị gỡ xuống. Ở một nơi cách xa hàng trăm cây số, nó vẫn được lưu trong hồ sơ của phòng cảnh sát truy nã tội phạm, chờ một manh mối đủ cụ thể để lần theo. Với một người sống nay đây mai đó ở trên biển, việc giữ bí mật tưởng như dễ dàng. Nhưng chính nhịp sống lặp đi lặp lại ấy, cứ cập bến rồi lại ra khơi, cứ gặp gỡ rồi lại chia xa, lại vô tình tạo ra một quy luật có thể theo dõi được, miễn là người theo dõi đủ kiên nhẫn. Chương 8. Bến xe miền Đông. Dịp Noel cuối năm 2011, Dương xin chủ ghe cho nghỉ vài ngày, lý do là hẹn gặp người tình tại bến xe miền Đông. Anh ta không biết một điều, từng bước di chuyển của mình vào đúng thời điểm đó đã nằm trong tầm ngắm của các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm, công an tỉnh Kiên Giang. 6 năm kiên trì lần theo từng mối liên hệ, từng manh mối nhỏ, cuối cùng đã dẫn các trinh sát tới đúng điểm hẹn này. Chiếc xe khách dừng bánh, Dương bước xuống. Ngay lập tức, các trinh sát đã mai phục từ trước đón lõng. Lệnh bắt khẩn cấp được thực hiện ngay tại chỗ, theo đúng lệnh truy nã đã phát đi từ 6 năm trước. Không có màn rượt đuổi, không có tiếng súng, chỉ có một người đàn ông vừa đặt chân xuống mặt đất bến xe đông đúc và một chiếc còng tay khép lại đúng vào thời điểm anh ta ít ngờ nhất. 6 năm trốn chạy,
kết thúc chỉ trong vài giây. Chương 9. Một ngón tay và một đám cháy. Toàn bộ hành vi của Nguyễn Văn Dương xoay quanh một điểm duy nhất: không chấp nhận việc bị từ chối. Từ việc tự hủy hoại thân thể để chứng minh tình cảm đến một kế hoạch tước đoạt mạng sống của 3 con người, khoảng cách giữa hai hành vi ấy xét theo hồ sơ vụ án không hề xa như người ta vẫn tưởng. Ghép lại theo đúng trình tự thời gian, tháng 3 năm 2007 bị từ chối, Dương tự chặt ngón tay trỏ trái. Ngày 14 tháng 5, trong lúc ghe hư phải nghỉ việc, ý định trả thù được nung nấu. Đêm 14 rạng sáng 15 tháng 5, lần ra tay đầu tiên bằng axit thất bại vì nạn nhân chưa ngủ. Tối 15 tháng 5, lần ra tay thứ hai bằng xăng, có buộc cửa từ trước, lần này đã thành công. 3 chị em Yến Linh, Thảo Linh, Mỹ Linh tử vong lần lượt tại bệnh viện. Ngay sau đó, Dương bỏ trốn suốt 6 năm dưới một danh tính giả, sống nay đây mấy đó trên những chuyến ghe biển, cho tới khi bị bắt tại bến xe miền Đông cuối năm 2011. Về mặt pháp lý, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ, chuyển sang viện kiểm sát, đề nghị truy tố Nguyễn Văn Dương về hành vi giết người và hủy hoại tài sản. Về động cơ, hồ sơ vụ án không ghi nhận một biểu hiện bệnh lý tâm thần nào được xác định trước đó ở Dương. Điều duy nhất có thể rút ra từ chuỗi hành vi đó là một người không thể chấp nhận việc mình bị cự tuyệt, đã chọn cách phản ứng cực đoan dần theo thời gian, từ việc gây tổn thương cho chính mình đến việc lên kế hoạch tước đi sinh mạng của người mình từng theo đuổi và của cả hai người em vô can của cô ấy. Một mái nhà nghèo nhưng đầy tiếng cười, dựng lên bằng 2 bàn tay trắng của một người kéo lưới và một người bán tạp hóa, giờ đây đã không còn nữa. Sau thảm án, vợ chồng anh Lê Tấn Anh và chị Trương Thị Mỹ Lệ rời khỏi quê nhà, bỏ xứ mưu sinh, mang theo một nỗi đau không có nơi nào có thể xoa dịu hết. 6 năm, đủ dài để một người đổi tên, đổi nghề, đổi cả cuộc đời trên những chuyến ghe London khắp các cửa biển miền Tây. Nhưng không đủ dài để xóa đi 2 chiếc can nhựa và một sợi dây chì nằm trong hồ sơ vụ án. Cũng không đủ dài để một lệnh truy nã bị lãng quên giữa hàng ngàn lệnh truy nã khác. Có những mối quan hệ không kết thúc bằng một lời từ chối. Chúng kết thúc bằng những gì người bị từ chối chọn làm sau đó. Và trong vụ án này, cái giá của sự lựa chọn ấy không một ai trong 3 chị em họ Lê từng có cơ hội biết trước, cho tới khoảnh khắc cuối cùng khi mùi xăng đã kịp lan khắp mái nhà. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế Giới Ngàn Lớp.